Chào các bạn, tiếp cái series Web API hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về Unit Upwork Button. Thì chúng ta thấy mỗi khi mà chúng ta tạo ra một server, chúng ta gọi vào những cái repository này. Thì giả sử như sau này ở trong cái server đó chúng ta sẽ sử dụng nhiều cái repository để chúng ta xử lý. Thì lúc này chúng ta sẽ tạo ra nhiều cái repository cùng một lúc như vậy. Nó sẽ dẫn đến cái vấn đề chúng ta sẽ gọi ra quá nhiều cái repository và làm code chúng ta cắt dài và nó khó cái bảo trì cho code. Thì cái Unit Upwork Button này nó thường đi chung với cái repository này. Như cái hình ở đây nó đã mô tả rõ. Mục đích chính của cái Unit Upwork này có nghĩa là nó sẽ group lại những cái repository vậy chung một chỗ vậy, thì nó đảm bảo rằng khi mà chúng ta thực thi gọi cùng lúc nhiều cái repository thì nó share cùng một cái DB context. Thì đây chính là cái mục đích của cái Unit Upwork Button này. Như chúng ta thấy ở trên hình là cái Unit Upwork nó sẽ group lại những cái repository và nó sẽ gọi một cái phương thức sale chain của DB context để lưu vô đây. Thì trong khi mà chúng ta thực thi tất cả những cái repository trong một cái business nào đó thì chúng ta share chỉ cùng một cái DB context này thôi. Thì đây là cái nhiệm vụ chính của cái Unit Upwork Button này. Và thêm một điều nữa chúng ta để ý là khi mà chúng ta gọi cái repository á, khi mà chúng ta thực thi chúng ta sẽ khởi tạo qua cái DB context để đảm bảo và sau khi mà chúng ta thực thi xong á thì chúng ta sẽ dispose cái DB context này khi mà chúng ta khởi tạo tất cả những cái repository để cùng một cái Unit Upwork và gọi cùng cái DB. Thì khi mà chúng ta thoát ra khỏi Unit Upwork thì chúng ta sẽ dispose DB context này để giải phóng cái bộ nhớ. Thì bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào viết cái Unit Upwork đó. Thì trên tầng data này chúng ta sẽ tạo ra thêm một cái class. Ở trong này chúng ta sẽ tạo ra một cái interface Unit Upwork đó luôn. Thì ở trên Unit Upwork này chúng ta cũng sẽ đăng ký DB context vào để cho những cái repository đó nó gọi cùng ở đây. Từng cái repository riêng lẻ của cái entity thì chúng ta sẽ gọi ra những cái phương thức insert, update và chúng ta sẽ gọi cái phương thức thực thi nhiều lần cùng lúc, thì chúng ta sẽ gọi cái sale chain. Nên lúc này chúng ta cần sẽ khởi tạo ra một commit này ở trong Unit Upwork. Bây giờ chúng ta sẽ đăng ký tất cả những cái repository đó vào trong đây thôi. Tiếp theo chúng ta sẽ khởi tạo nó ra một cái property để chúng ta đăng ký cho những cái này. Nếu mà cái repository này mà nó không bằng gỏng thì chúng ta sẽ ghi thanh nó về luôn. Còn nếu mà nó bằng gỏng thì chúng ta sẽ khởi tạo mới cho cái repository user này và chúng ta sẽ ghi thanh về. Thì tương tự giống vậy, giống như những cái category hay là user token gì chúng ta đều làm tương tự thôi. Thì sau khi mà chúng ta đăng ký xong cái repository cho user và user token, chúng ta chỉ add nó vào cái interface của Unit Upwork này thôi. Khi mà chúng ta khởi tạo cái Unit Upwork này, chúng ta xử lý xong thì chúng ta cần phải clear nó đi. Thì bây giờ có Unit Upwork này chúng ta hiện thực một cái gọi là interface dispose của Microsoft. Thì cái Microsoft nó đã viết sẵn cho chúng ta cách để chúng ta dispose cái object Unit Work khi mà chúng ta khởi tạo. Sau khi mà chúng ta xử lý xong thì nó tự động nó sẽ giải phóng cái bộ nhớ ra, nó sẽ dọn đi những cái resource không còn sử dụng nữa. Chúng ta cứ hiện thực cái phương thức thôi. Chúng ta sẽ gọi khởi tạo cái DB context, chúng ta sẽ dispose nó ở đây.
Thì cái super final line nó là một cái là nó đảm bảo rằng cái final line của cái object unit word này không được khởi tạo, và nó đảm bảo rằng nó sẽ dọn sạch những cái bộ nhớ này cho chúng ta. Thì cái này các bạn có thể trên Microsoft chúng ta đọc những cái document của nó. Như vậy là chúng ta đã viết xong cái unit of word. Thì sau khi viết xong, chúng ta sẽ đem cái unit of word này vào đăng ký ở trong cái dependency injection để chúng ta tiêm nó vào trong những cái controller được. Như vậy chúng ta chỉ cần đem cái unit of word này đăng ký vào trong cái dependency injection là chúng ta có thể tiêm nó vào trong những controller hay server chúng ta sử dụng. Thì bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại cái user server này, chúng ta sẽ thay bằng cái unit of word mà chúng ta không dùng cái repository gì này nữa. Như vậy chúng ta đã thay nó lên bằng cái unit of word. Bây giờ chúng ta sẽ chạy thử API, chúng ta login thử coi nó gọi vào được không. Bây giờ chúng ta sẽ chạy cái project lên. Chúng ta cũng thấy một điều là cái khi mà chúng ta lấy unit of word này chúng ta chấm, thì đây chúng ta có thể gọi được tất cả những cái repository mà chúng ta đăng ký trong cái unit of word này, mà chúng ta không cần phải khởi tạo. Trên đây rất là nhiều cái repository khi mà chúng ta dùng. Thì đây cũng một điểm lợi ích của unit of word. Chúng ta sẽ quay trở lại unit of word này, chúng ta check vào trong cái dashboard này để cho nó thấy cách mà nó xử lý. Thì bây giờ khi mà chúng ta login vô thì nó sẽ chạy vô trong cái check login này. Bây giờ chúng ta check ở đây thử. Nó đã gọi vào cái phương thức check login, chúng ta sẽ đi qua. Như vậy nó đã gọi được cái unit of word này, chúng ta thực thi thành công rồi. Thì giờ chúng ta bỏ qua thôi. Sau khi mà nó thực thi xong cái unit of word, nó sẽ chạy vô cái dashboard này để nó clear DB để nó giải phóng cái bộ nhớ. Đây chúng ta thấy nó đã generate được cái access token và refresh token. Như vậy là cái unit of word nó làm việc tốt rồi. Entity khác chúng ta đăng ký đây, chúng ta sẽ đăng ký tất cả những cái repository vô cùng lại một nơi ở đây. Chúng ta nhớ gọi cái phương thức dashboard ở đây. Thì chúng ta sẽ quay trở lại cái dashboard, chúng ta sẽ thấy ở đây cái dashboard helper này chúng ta không cần gọi cái dashboard, là bởi vì sau khi nó khởi tạo xong nó xử lý cái dòng code này, nó chạy ra khỏi cái using này tự động nó sẽ dashboard db context chúng ta, nên ở bên đây cái dashboard helper này chúng ta không cần cái dashboard. Bây giờ chúng ta sẽ quay về repository. Chúng ta thấy ở trên đây chúng ta vẫn có khởi tạo lên cái db. Nếu mà chúng ta không sử dụng cái unit of word thì ở đây chúng ta cũng sẽ hiện thực thêm cái dashboard đó. Nhưng mà do bây giờ chúng ta chuyển sang sử dụng cái unit of word nên chúng ta không cần dashboard trong đây nữa. Như vậy hôm nay chúng ta tìm hiểu xong cái phần unit of word ở trong web API. Thì hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.